cái phía gan mật. En utilisant la saveur acide qui va s'agglomérer avec les lipides, qui est le milieu préférentiel du foie. Ce mélange va être attiré, ce mélange acide-lipide va être attiré vers le foie et la vésicule biliaire. Thì như vậy lý do tại sao chúng ta không sử dụng chanh không mà chúng ta còn phải thêm cái nước bưởi vào. D'où la raison de ce mélange citron et pamplemousse. Thì trong cái nước bưởi nó vừa có cái vị chua, nó vừa có cái vị đắng. Thì như vậy cái vị chua một lần nữa nó vừa có thể kết hợp với cái chất dầu một phần, và nó lại có cái sự ái lực để kéo về gan. Và trong cái vị đắng đó thì nó cũng có cái khả năng kéo về mật theo cái nguyên tắc của lực hấp dẫn. Đắng nó hút đắng. La saveur, le pamplemousse non seulement possède la saveur acide, mais il possède aussi la saveur amère. Et la saveur amère va être attirée vers la vésicule biliaire. Ngoài ra nước bưởi nó còn có một cái vai trò rất là đặc biệt đối với gan, bởi vì cái nước bưởi nó có khả năng đi sâu vào bên trong những cái tế bào đặc biệt của gan, những cái tế bào mà nó chuyên môn xử lý chuyển hóa những cái hóa chất độc, chẳng hạn như những cái thuốc kháng sinh, những cái thuốc huyết áp, những cái thuốc đặc trị, vân vân. Non seulement le pamplemousse possède de la saveur amère qui va être attirée par la vésicule biliaire, mais le pamplemousse possède aussi des capacités d'aller déloger en profondeur les cellules, les toxines qui se trouvent encrassées dans les cellules hépatiques. Thì như vậy trong đời sống hàng ngày của chúng ta, nếu cái thực phẩm chúng ta sử dụng mà nó có nhiều gia vị, nhiều hóa chất, nhiều cái chất độc hại, hay là khi chúng ta sử dụng thuốc tây nhiều, thì những cái tế bào gan đặc trị đó nó phải chuyển hóa lại thành cho bớt độc. Do vậy nó để lại những cái tàn dư, tức là những cái cặn bã ở trong những cái tế bào gan đặc biệt đó. Thành ra từ từ càng ngày nó làm cho cái gan của chúng ta nó bị bít lấp, nó bị cứng, nó bị chai. Donc nous venons de voir que un des rôles du foie est de transformer les molécules toxiques avant qu'elles traversent dans la circulation, avant qu'elles pénètrent dans la circulation sanguine. Donc avec le temps, la consommation de médicaments chimiques, d'aliments non adéquats vont être stagnés dans le foie. Bon, le foie va faire le nécessaire pour les évacuer, mais il reste toujours des restes. Il reste des déchets, il reste toujours des déchets qui petit à petit vont aller de plus en plus en profondeur, se cacher au niveau du foie. C'est pourquoi nous avons besoin du pamplemousse pour aller jusqu'aux profondeurs du foie pour aller les chercher, pour aller les déloger. Và chính nhờ cái khả năng đặc biệt có thể thẩm thấu sâu vào trong những cái chỗ đặc biệt, những cái tế bào đặc biệt đó, thành ra nước bưởi nó kết hợp với dầu nó có thể đi sâu vào trong đó để móc ra, để quét dọn, để đào, để lấy ra hết tất cả những cái rác rưới, cặn bẩn mà còn sót lại ở trong các cái tế bào gan đó, trong cái giai đoạn mà chúng ta chùi rửa cái gan. La saveur amère du pamplemousse
a cette fonction particulière d'aller chercher au fond, dans les profondeurs du foie, les toxines qui restent, qui sont, je dirais, ancrées, qui sont cachées au fond du foie. Et donc le pamplemousse va aller creuser, va aller chercher et va aller les chasser vers l'extérieur, vers la superficie, pour que ces toxines soient évacuées. Rồi cái lý do kế tiếp là tại sao chúng ta chỉ sử dụng dầu không thôi, mà chúng ta không sử dụng chung với tất cả những cái chất liệu khác, chẳng hạn như chất bột hay là chất đạm, theo như cái bữa ăn thường nhật của chúng ta. Mais pourquoi nous n'utilisons que les acides gras, que les lipides pour faire ce travail? Pourquoi nous n'utilisons pas les féculents, les protéines, etc. pour, comme nous faisons dans notre alimentation quotidienne, pour faire ce genre de travail? Như ngày hôm qua chúng tôi đã nhắc quý vị là khi chúng ta sử dụng dầu trong cái đêm thứ ba và đêm thứ tư, chúng ta phải luôn luôn tâm niệm và khẳng định rằng chúng ta sử dụng dầu là một cái môi trường để truyền thông và là một cái phương tiện để chuyên chở chất độc, chứ không phải dùng để sử dụng đốt lên làm năng lượng hay là để làm xây dựng cơ sở vật chất, tức là xây dựng tế bào. Lý do bởi vì cái màng tế bào, cái biên giới giữa tất cả các cái hệ thống đều là chất béo, thành ra chúng ta chỉ sử dụng cái chất dầu mà thôi. Nếu chúng ta đưa cái chất bột hay là chất đạm vào thì ngay lập tức cơ thể chúng ta nó sẽ nghĩ hết tất cả ba chất đó được đưa vào để sử dụng làm nguồn năng lượng và là một cái chất liệu xây dựng cơ sở hạ tầng, chứ không phải dùng để làm cái môi trường truyền thông hay là làm cái phương tiện chuyên chở. Hier, j'ai insisté sur le fait que une fois ingérés les lipides, nous devons par nos pensées demander à ce que ces lipides soient utilisés en tant que moyen de communication et outil de transport. Sinon, les lipides vont être tout de suite accaparés par notre organisme pour, comme origine banale d'alimentation. Et donc, si nous utilisons les protéines, les féculents, c'est la première cible, je dirais, pour l'organisme, de les accaparer et de les utiliser comme élément de construction ou élément de nutrition classique. D'où le choix de l'aliment seulement des lipides comme adjuvant, je dirais, pour ce travail spécifique. Je répète que les lipides, ce sont les constituants principaux de tous les membranes de l'organisme. Và cái mục đích thứ hai là chúng ta muốn nó tập trung toàn bộ năng lực của nó vào một việc duy nhất, thì như vậy nó sẽ làm việc có hiệu quả hơn, ít sai lầm hơn khi nó phải phân tán lực lượng cùng một lúc mà phải xử lý nhiều việc hay là đối phó với nhiều cái việc khác nhau. Tại vì khi chúng ta đưa chất bột, chất đạm, chất béo thì nó sẽ phải phân tán lực lượng ra, nó phải là phải làm việc nhiều hơn, thành ra nó sẽ không tập trung được và nó sẽ không đạt được cái hiệu quả tối ưu bằng chỉ tập trung vào một việc duy nhất mà thôi. Le fait de n'utiliser qu'un aliment, ici l'aliment lipidique, permet de concentrer la totalité du travail sur
un seul produit, alors que si nous mélangeons toutes sortes de produits, les protéines, les féculents et tout ça, il y aura le travail nécessaire va être plus important et va être plus dans la dispersion, puisque nous avons plusieurs origines d'aliments et cela demande beaucoup plus de travail et cela aussi va disperser le travail. Alors que là, le corps va se concentrer rien que sur les lipides. Và không những như thế mà chúng ta lại dùng một cái lượng dầu nó rất là nhiều. Chúng ta dùng một cái lượng dầu rất là nhiều để chúng ta mới có thể kích thích là bắt buộc toàn bộ cái lực lượng của gan và mật phải vận động, phải làm việc hết sức của nó. Thì chính nhờ như vậy nó mới có đủ cái sức mạnh để mà nó làm tống ra tất cả những cái cặn bẩn hay là những cái bế tắc ở trong gan, trong mật, trong các cái hệ thống đường ống của nó. Nous avons fait exprès d'injecter de façon massive un grand volume de lipides dans le but d'exciter le foie et la vésicule biliaire. Après plusieurs jours de vide, on introduit massivement un produit pour enclencher l'excitation du foie et de la vésicule biliaire pour qu'ils réagissent de façon aussi rapidement, aussi massivement dans ce nettoyage. Và cũng nhờ cái đặc tính là luôn luôn cái số lượng và cái thể tích của các cái dịch trong mật và trong gan luôn luôn gấp nhiều lần so với cái lượng dầu chúng ta đưa vào. Thành ra cái lực ở bên trong đẩy ra bao giờ nó cũng lớn gấp 5 tới gấp 10 lần cái lực ở bên ngoài đẩy vào. Thành ra từ đó nó có cái khả năng để đẩy hết tất cả những cái cặn bẩn, kết tủa hay là những cái bế tắc ở bên trong ra bên ngoài. La pression qui se trouve à l'intérieur du foie est toujours beaucoup plus importante que la pression qui se trouve à l'extérieur du foie. Donc, quand nous introduisions une quantité importante et de façon massive de lipides dans le foie, cette pression extérieure va enclencher, va exciter la pression à l'intérieur du foie qui va, elle, pousser ou repousser ou déloger les toxines à l'intérieur vers l'extérieur. Và một cái ưu điểm khác nữa của cái chất béo là nó có cái độ đặc, độ quánh, độ dính cao hơn cái chất lỏng là nước, và nó có một cái độ trơn, nó có một cái độ trơn. Thành ra khi mà nó bám vào các cái chất kết tủa hay cặn bã, nó sẽ giữ lại được nhiều hơn. Và khi nó đi ra những cái chỗ quanh co hay là những chỗ hẹp, nó lại được đẩy ra dễ dàng hơn nhờ nó có cái chất nhờn, chất trơn, nó không bị cái lực ma sát. En plus, les lipides ont un pouvoir émulsifiant important, et qui dit émulsifiant dit qui colle, qui attire, qui rassemble les substances. Mais les lipides ont aussi un pouvoir lubrifiant. Donc non seulement les lipides, les molécules de lipides vont attirer vers elles toutes sortes de substances sales, impures, pour former une boule, mais cette boule va être
fluide, puisque la fonction lubrifiante sert de fluidité pour faciliter le passage des toxines à travers le canal cholédoque ici. Và chúng ta cũng lợi dụng cái nguyên tắc căn bản của vũ trụ là lực hấp dẫn. Đó là lý do tại sao mà chúng ta phải để 3 ngày để cho cái bao tử chúng ta trống và cái đường ruột của chúng ta được trống trải sạch sẽ, để từ đó cái lực hút chân không của cái bên bao tử này nó sẽ hút hết tất cả những cái gì nặng nề bế tắc bên gan mật ra, hay là cái đường ruột của chúng ta nó to, nó trống, thì nó mới có thể là kéo được hết tất cả những cái cặn bã độc tố ra một cách dễ dàng hơn. Maintenant, nous comprenons pourquoi nous avons insisté pendant 3 jours le travail de vidanger le tube digestif, l'estomac, ne pas manger, de vidanger les intestins grêles, le gros intestin. Donc on fait le vide pour que la loi d'attraction du haut vers le bas, du plein vers le vide puisse fonctionner de façon la plus efficace possible. Quand les intestins sont vides, les produits formés au niveau de la bile vont être happés vers les intestins pour être évacués. Donc nous avons combiné toutes les propriétés du foie, de la vésicule biliaire, des aliments, du mélange que nous avons ingéré et du vide déjà préparé depuis 3 jours. Thành ra chúng ta thấy cái này đòi hỏi chúng ta phải có một cái sự phối hợp rất là nhịp nhàng. Nếu như chúng ta không có cái trí tuệ, nếu chúng ta không hiểu biết và chúng ta phối hợp không nhịp nhàng thì nó sẽ trở nên phản tác dụng. Si notre conscience n'est pas éclairée, si nous n'avons pas une perception juste, si nous avons une connaissance insuffisante des phénomènes, nous ne pouvons pas rassembler tout ce travail, nous ne pouvons pas rassembler, je dirais, toutes les chances de notre côté pour obtenir un certain résultat. Ví dụ như cho cái phần chuẩn bị, nếu như chúng ta không có để cái bụng của mình trống, chúng ta không sổ cho sạch hết phân và chất dịch nhầy, thì như vậy chúng ta không có được một cái khoảng trống hay là cái lực hấp dẫn kéo từ gan mật ra, thì như vậy nó sẽ không thông được. Donc si nous ne préparons pas le terrain, si l'estomac est plein, si les tubes digestifs ne sont pas vides, la pression nécessaire ne sera jamais atteinte. L'attirance du haut vers le bas, du plein vers le vide ne fonctionnera pas à taux plein. Tout est à moitié, tout est à moitié plein, tout est à moitié évacué. Donc les produits que si jamais nous arrivons à fabriquer les boules de toxines au niveau de la vésicule biliaire, ils ne seront jamais attirés vers le bas, ils ne seront jamais évacués s'il n'y a pas toutes ces préparations auparavant.
Và cái giai đoạn đầu thì chúng ta dùng cái lực hấp dẫn để kéo nó ra, nhưng mà đến cái giai đoạn kế tiếp là chúng ta đưa cái hỗn hợp vào, tức là chúng ta lại dùng cái nguyên tắc lực hấp dẫn để kéo nó vào, tức là nó ngược, hiểu không? Thì như vậy nó ngược lại với cái giai đoạn đầu. Thành ra cái giai đoạn kế tiếp, nếu như chúng ta không hiểu cái nguyên tắc, lấy ví dụ như nếu chúng ta không đưa chất chua, không dùng chất chua, chất đắng để mà kéo nó vào, thì như vậy cái hỗn hợp đó nó sẽ không bao giờ nó được đi vào để nó kích hoạt cái chức năng của gan mật. Et même si nous avons préparé le terrain et vidé le tube digestif, si nous n'utilisons pas les produits, les substances, les aliments adéquats, nous ne pourrons jamais déloger les saletés qui se cachent au fond de notre foie. Và chúng ta phải kết hợp chặt chẽ cái thời gian nữa, tại vì chúng ta thấy rằng nếu như mà mình sử dụng cái đó vào buổi sáng, tức là vào buổi sáng thì như vậy cái giờ bao tử nó làm việc thì mình khỏi phải xoa, phải không? Nhưng mà khi bao tử nó làm việc thì nó kích thích toàn bộ hệ thống đường ống, và cái đường ruột của mình ở dưới trống nó sẽ kéo nó chạy xuống hết. Hay là chẳng hạn như khi chúng ta sử dụng buổi sáng thì giờ đó là giờ gan và mật nó chưa mở cửa, thành ra khi đó là tất cả những cái gì mình đưa vào nó sẽ bị cái bao tử này nó co bóp, nó kích thích, bên này lại chưa mở cửa, thành ra nó kéo xuống cái đường ruột này hết. Le choix des horaires aussi est important, puisque nous venons de voir que l'estomac fonctionne au maximum dans la journée, c'est son heure, et le foie, lui, il fonctionne, il est à son apogée en fin de soirée. Donc, si nous prenons ce mélange à des heures, à n'importe quelle heure de la journée, nous allons peut-être avoir le tube digestif qui va fonctionner, mais le foie qui est au repos, ou inversement. Donc nous n'obtiendrons jamais le résultat souhaité. Do vậy mà chúng ta sử dụng nó lúc 10 giờ, chúng ta sử dụng lúc 10 giờ là chúng ta muốn tránh hết tất cả những cái tổn hại do những cái nguyên tắc bình thường nó tạo nên, là chúng ta có được 1 giờ để di chuyển toàn bộ cái hỗn hợp đó từ bên ngoài tới ngay cái cửa ngõ, để đúng giờ thì toàn bộ cái hỗn hợp đó sẽ được đưa vào mật, và từ đó nó sẽ đi sâu vào trong gan. Nous avons donc choisi le 10 heures du soir pour ingérer le mélange. Donc, à 10 heures du soir, donc ça veut dire que nous avons évité toute la moitié de la journée qui n'est pas du tout concernée. Ce sont des organes qui ne sont pas du tout concernés par le travail, donc économie pour eux. Et nous avons ingéré le produit à 10 heures du soir. De 10 heures à 11 heures, nous avons 1 heure pour que le mélange pénètre de l'estomac vers le foie à 11 heures. Et de 11 heures à 1 heure du matin, ce mélange va aller attaquer, va aller pousser le foie à travailler pendant les 2 heures, puisque c'est à ce moment-là que le fonctionnement du foie et de la vésicule biliaire est à son apogée. Cũng như cái kỹ thuật uống, và tại sao bình thường thì chúng ta uống thịt chậm, chúng ta nhai thịt chậm, là bởi vì chúng ta muốn nó thấm từ từ dọc theo đường ống, chúng ta muốn tất cả thông tin nó phải nắm bắt ngay từ ở trên miệng để nó báo về bộ chỉ huy. Nhưng mà ngược lại, cái này là chúng ta không cần làm việc ở trên, mà chúng ta chỉ làm việc tại chỗ thôi. Thành ra chúng ta đưa toàn bộ cái hỗn hợp vào một cách rất là nhanh chóng, để nó mới báo động toàn bộ hết cái lực lượng của gan và mật. Nous avons aussi inversé le processus.
en buvant très très vite le mélange, puisque d'habitude nous nous forçons à mastiquer pour avoir ce temps de contact qui va informer le système nerveux central, etc. Mais là, comme nous n'avons pas besoin de ce système nerveux central, on a besoin que des organes locaux pour faire le travail. Donc nous avons bu le mélange de façon très vite et en une seule fois pour que justement ce soit encore plus massif. Le volume, le temps, tout est rapide et massif pour créer une pression qui va pousser ce mélange vers le foie. Và bởi vì cái giờ 10 giờ tối là bao tử hết làm việc, thành ra chúng ta phải trợ giúp cho nó bằng cách chúng ta xoa bụng là như vậy. Et comme l'estomac, lui, par contre, il ne travaille pas à cette heure-là, d'où la raison de l'aider en faisant des massages de l'estomac vers le foie. Và bởi vì chúng ta chưa có cần thiết cái sự kéo xuống của đường ruột theo cái nguyên tắc của lực hấp dẫn hay là cái lực hút chân không, thành ra sau khi mà chúng ta làm xong cái việc xoa bụng thì chúng ta phải nằm xuống và chúng ta đạp cái đùi để cho nó ép vào bụng dưới, để cho nó đẩy toàn bộ cái lực đó ngược lại vào trong phía gan mật là như vậy. Puisque nous ne souhaitons en aucun cas que le mélange descende le tube digestif, nous sommes dépêchés de nous allonger et de faire des pédalages pour justement empêcher que le produit descende vers le bas, du haut vers le bas, mais plutôt que le produit traverse transversalement le corps pour aller vers le foie, d'où la nécessité de s'allonger très rapidement et de pédaler pour envoyer la pression plutôt vers l'estomac et vers le foie et non pas laisser le produit descendre pour le tube digestif. Thì tóm lại là chúng ta thấy rằng gan là mật thì nó là một cái hệ thống cực kỳ quan trọng và nó chịu trách nhiệm rất là nhiều cái chức năng lớn trong cơ thể của chúng ta. Đó là lý do tại sao mà chúng ta cần phải hỗ trợ cho nó chùi rửa sạch sẽ và làm mới nó lại trong cái giai đoạn mà chúng ta làm mới lại hết tất cả mọi cái tế bào và mọi cái chức năng trong cơ thể của mình. Pourquoi le choix de nettoyer le foie? Puisque le foie possède des fonctions importantes dans notre organisme. Donc il faut s'occuper de cet organe, il faut le nettoyer, il faut le vider, il faut l'alléger, il faut l'aider et il faut... j'ai un mot qui ne vient pas. L'assister. Il faut l'assister parce que comme il a des fonctions et des responsabilités énormes, il va vite s'épuiser et donc il faut l'assister. Thành ra sau khi chúng ta làm mới nó lại, chùi rửa nó sạch sẽ và làm mới nó lại rồi thì chúng ta nhớ là trong cái đời sống hàng ngày của chúng ta thì thứ nhất là cố gắng làm sao cái việc nuôi dưỡng chúng ta nếu không có đầy đủ cân bằng được 6 vị thì 3 cái vị quan trọng nhất mà chúng ta cần phải để ý là vị chua, vị đắng và vị chát. Thì như vậy đó là 3 cái vị nó giúp cho chúng ta rất nhiều, mà bình thường thì chúng ta lại rất sợ nó, không có tiêu thụ. Après ce nettoyage, maintenant que le foie est propre, pour l'aider, même si dans notre alimentation
nous ne parvenons pas à équilibrer les 6 saveurs nécessaires à notre organisme, tâchons d'absorber au moins les 3 saveurs nécessaires que nous venons de citer. C'est la saveur acide, la saveur amère et la saveur âcre. Cái việc thứ hai nữa là nếu chúng ta không thể nuôi dưỡng mình được vào cái giờ ngọ như chư Phật để làm cho cái đời sống mình được cân bằng, thì chúng ta phải cố gắng làm sao tránh đừng có sử dụng cái buổi tối sau 7 giờ. Tức là chúng ta phải để cho nó được ít nhất là 3 đến 4 tiếng đồng hồ nghỉ ngơi trước khi nó bắt đầu làm việc rất là cật lực vào nửa đêm. Si nous ne pouvons pas suivre l'exemple de nos maîtres, de Bouddha, des Bodhisattvas, de s'alimenter entre 11h et 13h de la journée, de 11h du matin à 13h, à 1h de l'après-midi. Si nous ne pouvons pas si nous ne pouvons pas nous donner les moyens de nous alimenter pendant ces heures-là, en tout cas, il faut absolument éviter de s'alimenter après 19h du soir jusqu'à minuit, 1h du matin, parce que ce sont des heures nécessaires, comme je viens de vous expliquer, pour 3 raisons. Des heures pour la détente, pour l'évacuation des toxines et pour la fabrication des substances nouvelles de l'organisme. Và chúng ta nhớ là cái thời điểm của nó là cái thời điểm cực kỳ quan trọng. Thành ra ngay cả chư Phật là những người có cái khả năng kéo dài tuổi thọ, có cái khả năng, có cái thần thông vô lượng, nhưng mà cũng phải tuyệt đối gìn giữ tuân thủ cái giờ này, tức là hoàn toàn không làm một cái gì cả hết, để cho cơ thể, vật lý và tinh thần được hoàn toàn tĩnh lặng, nghỉ ngơi. Même les Bouddhas et les Bodhisattvas, qui par leur travail spirituel, je dirais, peuvent allonger vie, peuvent allonger leur vie par le travail, un travail spirituel. Ils évitent de faire travailler leur organisme de 11h du soir à 1h du matin. Ils font tout pour laisser reposer leur organisme pendant minimum pendant ces 2 heures-là, sinon pendant 4 heures. Và chúng ta biết rằng một lần nữa cái quy luật căn bản của vũ trụ là lực hấp dẫn, nó luôn luôn hoạt động không ngừng. Thành ra nếu như chúng ta không cho nó nghỉ ngơi thì con người mình nó sẽ luôn luôn bị căng thẳng, bị kích thích theo cái nguyên tắc của lực hấp dẫn. Nếu như chúng ta không cho nó cái thời gian để nó đào thải chất độc ra, thì như là cái chất độc, sự nhơ bẩn trong người mình lại tiếp tục hấp thụ chịu cảm những cái chất độc trong thực phẩm và trong môi trường. Nếu như chúng ta không cho nó cái thời gian để chuẩn bị những cái chất liệu mới tốt đẹp, thì như vậy nó sẽ không có được cái chất tốt đẹp, năng lượng tốt đẹp để vận hành một ngày mới, hay là nó sẽ không thể chiêu cảm được cái năng lượng tốt đẹp từ ngoài vũ trụ vào.
La loi d'attraction universelle fonctionne de façon continue. Ce qui veut dire que si nous ne donnons pas à notre organisme le moyen d'évacuer les toxines, c'est-à-dire que nous gardons nos toxines, d'une part, nous allons attirer les toxines de l'extérieur vers l'intérieur. Non seulement nous accumulons les toxines à l'intérieur, mais par attraction, nous allons attirer les toxines extérieures vers l'intérieur. Et d'autre part, puisque nous ne donnons pas les chances à notre corps d'évacuer les toxines à ces horaires-là et de préparer le renouvellement des substances nécessaires, des substances positives, nutritives nécessaires à notre organisme, nous ne pourrons pas démarrer une nouvelle journée avec l'énergie nécessaire et indispensable à notre fonctionnement. Non seulement on attire les mauvaises choses, mais on empêche l'entrée des nouvelles énergies, les nouvelles substances, la fabrication des nouvelles substances pour démarrer une nouvelle journée. Do vậy mà ngay cả nếu chúng ta không ngủ được thì chúng ta chỉ cần nằm lắng nghe hơi thở của mình và thư giãn tuyệt đối trong vòng 4 giờ đồng hồ này thôi. Trong vòng 4 giờ này vẫn tốt hơn là chúng ta ngủ 6 tiếng, 8 tiếng ở những cái giờ khác. Même si nous ne pouvons pas dormir le soir pendant ces heures-là, nous pouvons rester allongés, nous relâcher, nous détendre et respirer profondément pendant ces 4 heures-là. Ces 4 heures-là, ces 4 heures-là, dans la détente, sont infiniment plus importantes que de dormir 6 heures ou 8 heures à des horaires différentes dans la journée. Il suffit de se relâcher pendant ces 4 heures-là, même sans dormir, et nous allons recueillir les effets bénéfiques, plutôt que de dormir 6 heures ou 8 heures à d'autres moments de la journée. Thì chúng ta cần phải hiểu rõ cái mục đích của giấc ngủ là làm gì. Mục đích của giấc ngủ nó cũng chỉ làm 3 cái việc chính yếu này mà thôi. Thứ nhất là khi chúng ta ngủ, tức là nó phải làm cho cơ bắp, thần kinh, mạch máu, toàn bộ con người của chúng ta sẽ phải được thư giãn ra. Sau khi nó thư giãn rồi thì nó nhờ cái từ trường âm của ban đêm, nó mới bắt đầu nó kéo hết tất cả những cái cặn bã độc tố ra khỏi con người của mình. Và sau khi nó kéo hết cặn bã độc tố ra rồi thì tất cả những kênh mạch nó trống, tất cả những hệ thống đường ống nó trống, thì lúc đó mới bắt đầu nó tổng hợp những cái nội tiết tố, tức là những cái chất liệu mới để chuẩn bị cho một ngày mới. Và vừa khi nó tổng hợp được tất cả những cái chất liệu mới đó, nó đổ đầy các cái đường ống, các cái tuyến nội tiết rồi, thì ngay lập tức cái lực hấp dẫn trở lại tác động, là bởi vì lúc đó là cái giờ dương nó đến, và nhờ những cái chất liệu tốt đẹp nó vừa sản xuất ra bên trong thì nó sẽ hấp dẫn, nó kéo vào. Thành ra cho dù mình ngủ hay là mình nghỉ chỉ có 4 tiếng thôi, nhưng mà nó làm được 3 nhiệm vụ căn bản: thư giãn toàn thân, đào thải chất độc, tổng hợp chất liệu mới và thu hút cái năng lượng tích cực mới để chuẩn bị cho một ngày mới. Pendant notre sommeil, il y a 3 phénomènes qui se passent. Premièrement, l'ensemble du corps va se détendre. Deuxièmement,
c'est-à-dire pendant les heures yin, on avait vu qu'il y a dilatation, donc tout va s'ouvrir, tout va se gonfler, et il y a appel vers l'extérieur des toxines pour être évacuées. Et il y a aussi le vide qui se fait au niveau des tubes digestifs. Donc relâchement, dilatation, extraction et évacuation des mauvais éléments du corps. Ce corps qui se vide de ses toxines, au moment, vers le début de la journée, ce corps vide va être prêt à recevoir l'énergie de la journée, l'énergie yang, positive de la journée, et va fabriquer des éléments positifs, des éléments nutritifs, bénéfiques pour le corps. Và ngược lại, ngay cả mình nằm ngủ ban ngày, mình có ngủ 8 tiếng mà mình có ngủ say đi chăng được nha. Cho dù mình có ngủ say sưa và mình ngủ được 8 tiếng ban ngày, nó cũng hoàn toàn không có lợi. Lý do tại sao? Tại vì chúng ta biết rằng cái giờ ban ngày là giờ dương, giờ hoạt động, giờ năng động, và không phải chỉ có con người, không phải chỉ có con người, và tất cả con vật và cây cối, cái giờ đó là cái giờ nó cũng làm việc. Thành ra khi mà mình nằm ban ngày đó, thì nó sẽ bị ảnh hưởng cái từ trường năng động của cả cái vũ trụ đó. Thành ra mình không cách nào đi được vào cái sự thư giãn tuyệt đối như ban đêm cả. Thành ra nó không làm được cái nhiệm vụ thứ nhất là thư giãn. Tới cái việc thứ hai là việc đào thải độc tố cũng vậy. Cái giờ ban ngày là giờ hấp thụ vào, chứ không phải giờ đào thải ra. Nó thải ra tức là nó thải ra năng lượng, tức là nó burn out ra để năng lượng để làm cho cái sự vận động. Nhưng mà nó hấp thụ vào là nó hấp thụ chất dương, mà mình lúc đó là mình muốn đẩy cái chất âm ra thì như vậy nó không làm được. Thành ra cái đào thải chất độc cũng không làm được. Cái thứ ba là mình muốn tổng hợp một cái chất liệu mới cũng không được. Tại vì giờ này là giờ nó spend out, tức là giờ nó sử dụng, chứ không phải là giờ nó chế tạo ra cái mới. Cái giờ ban ngày là giờ nó vận hành, thành nó sử dụng, cho nó không tạo ra cái mới được. Thành ra chúng ta thấy mặc dù mình ngủ ban ngày 8 tiếng, mình ngủ rất ngon, nhưng hoàn toàn ba cái chức năng căn bản mình không làm được. Và đó là lý do tại sao cái người ngủ ngày thì cái người đó không bao giờ khỏe được hết cả, là như vậy. Même si nous dormons 8 heures dans la journée, ce sont des heures yang, ce sont des heures où d'action, ce sont des heures où nous devons être actifs, ce sont des heures où nous utilisons de l'énergie et nous ne pouvons pas absorber ou fabriquer de l'énergie pendant ces heures-là. Ce sont des heures où nous absorbons, où il y a l'énergie qui va vers l'extérieur, puisque nous les utilisons. Oui, après. Donc, ce ne sont pas des heures pour... Et aussi, deuxièmement, ce sont des heures que nous ne pouvons pas évacuer par rapport aux heures yin. Ce sont plutôt des heures où nous... C'est yang, donc ça se contracte plutôt que l'inverse. Donc on les garde plutôt que de les expulser des toxines. Et troisièmement, pendant ces heures-là, on ne fabrique pas du nouveau. On ne peut pas renouveler notre énergie. Comme je vous ai expliqué pour les heures yin, mais vers la fin des heures yin, c'est-à-dire vers 3 heures du matin, dans la nature, c'est le réveil, ce sont les heures yang qui démarrent. Donc on peut capter, aspirer
l'énergie yang de l'extérieur pour le renouvellement de l'énergie de notre corps. Alors que dans la journée, c'est vrai que ce sont les heures yang, mais c'est déjà un début de yin qui se prépare. Donc c'est plutôt on garde l'ancien, puisque ça se contracte, donc on garde l'ancien, et toujours par attraction, plus on garde l'ancien, on va attirer l'ancien et on ne peut pas fabriquer du nouveau. L'énergie ne peut pas se renouveler autant que les peu d'heures de sommeil du soir. Tóm lại là chúng ta cần phải lắng nghe cơ thể của mình, hay là lắng nghe sự vận hành của vũ trụ, và chúng ta sống càng gần, càng phù hợp với nó bao nhiêu thì chúng ta càng được mạnh khỏe và an ổn bấy nhiêu. Donc plus nous nous mettons, plus nous sommes à l'écoute de la nature, et plus nous nous mettons au diapason avec l'énergie de la nature, plus nous en tirons les bénéfices. Bởi vì chúng ta biết rằng một lần nữa cái lực căn bản trong vũ trụ là luật hấp dẫn, luật hấp dẫn đó nó tác động liên tục đến tất cả mọi vật thể, kể cả hữu hình và vô hình. Và nếu chúng ta nhìn lại thì chúng ta xem thử coi mình là một cái sinh vật bé nhỏ trên cái hành tinh của mình, và cái hành tinh trái đất của mình cũng rất là bé nhỏ so với cả một cái thiên hà với hàng vô lượng tỷ cái hành tinh trong đó. Thành ra nếu như chúng ta sống phù hợp với cái quy luật đó thì chúng ta sẽ được cái năng lượng đó nó hỗ trợ rất là lớn. Ngược lại, nếu chúng ta sống trật thì chúng ta sẽ bị nó tàn phá, nó hủy hoại rất là ghê gớm. La loi d'attraction universelle, nous venons de voir, elle fonctionne de façon continue et sur tout le monde phénoménal, aussi bien les objets visibles que les objets invisibles. Donc si nous ne sommes qu'un élément microscopique par rapport à notre galaxie, donc vous voyez que si nous ne fonctionnons pas en harmonie avec cette loi d'attraction, avec l'énergie cosmique qui nous entoure, nous ne faisons que attirer comme on dit, je ne vais pas dire attirons les mauvais sorts, mais nous attirons que les effets négatifs. Rồi thôi, cảm ơn đại chúng. Chúng ta nghỉ giải lao ở đây. Rồi 15 phút sau thì mình sẽ ra mình tập khí công, và quý vị có thể đi thực hành, đi ra biển.